phân bón Thiên Nông chuyên lúa giúp đẻ nhánh khỏe, đồng to, nhiều hạt, hạt chắc mẩy. Phân bón Thiên Nông chuyên ngô giúp bắp to, mẩy hạt, năng suất cao. Phân bón Thiên Nông chuyên mía giúp vươn lóng khỏe, lóng to, tăng trữ đường. Phân bón Thiên Nông cao cấp NPK 3 số 13, NPK 3 số 15 phù hợp cho cây ăn trái, cho quả to, bóng, đẹp. Phân bón Thiên Nông vuông cây trồng đắp thành công.